Hồi bé xem Yu-Gi-Oh, ai trong chúng ta cũng muốn nhảy vào màn hình đấm Haga một cái vì cái tội ném bài. Nhưng lớn lên, đi làm, trải sự đời, đối mặt với KPI và những thằng con cháu cha, ta mới thấy đồng cảm với Haga đến lạ lùng. Hóa ra Haga cũng không đến nỗi xấu. Haga chỉ là tiếng thét uất nghẹn của tầng lớp dân cày chay không nạp lần đầu trước sự bất công của game đấu bài. Với tôi thì Haga và Yugi đại diện cho cuộc chiến giai cấp trên bàn duo. Hãy nhìn vào thực tế trần trụi. Haga đại diện cho tầng lớp nghèo vượt khó, không nạp lần đầu, cày bừa từng trận, tích cóp từng con sâu bọ, côn trùng. Muốn mạnh thì phải dùng não, dùng bẫy, dùng mưu. Yugi thì đại diện cho tầng lớp nạp lần đầu, tặng nghe Exodia, đã thế còn là cháu của ông chủ tiệm bài, tức là Game Master, bạn thân, ai nấy lo của chủ tịch tập đoàn K3, tức là đại cự phú của game, và được linh hồn Pharaoh, tức là admin server bảo kê nữa. Thử hỏi công bằng ở đâu? Bạn cày cuốc cả đời, nghiên cứu meta, test lá bài tới bạc cả tóc, vào trận thằng kia chẳng cần tư duy con mẹ gì, bốc nhẹ 5 lá bài thần sức mạnh rồi chưởng một phát vỡ cả alo. Đây không còn là kỹ năng, đây là lạm phát sức mạnh. Hành động ném bài của Haga chính là cơ chế chống độc quyền của game. Nếu không có Haga, Yu-Gi-Oh sẽ biến thành game pay to win, rác rưởi mà ở đó ai có Exodia, người đó làm bố. Haga thật sự là người cứu game nói riêng và cả bộ truyện nói chung. Nếu không có Haga, các tập truyện sẽ diễn ra như sau: Yugi vs K3, rút bài, ta chịu hồi Exodia, mày thua, mất công ty nha con. Tập phim chắc dài 30 giây. Yugi vs Pegasus, đọc suy nghĩ hả? Ta mở sẵn 4 lá bài trên bàn cho coi luôn, khỏi cần đọc. Rút bài, ta chịu hồi Exodia, trả ông nội đây. Hết chuyện. Hay là Yugi đấu với Maric, thần ra hả? Exodia là món gà hầm tiêu ngày hôm nay. Bộ truyện sẽ trở thành One Turn Man phiên bản đánh bài. Redton sẽ tục thảm hại vì quá nhàm chán. Haga với nhãn quan sắc bén nhận ra ngay Exodia là điềm gỡ của làng game bài. Nó khuyến khích lối chơi quá tiêu cực. Một trận đấu bài đỉnh cao là phải có công, có thủ, có bài bẫy, có bài ma pháp, phối hợp các kiểu, có tâm lý chiến. Trong khi đó, thằng cầm Exodia chỉ việc bốc và bốc và bốc và bốc. Kệ cha nó đối thủ làm gì. Haga với tư cách quán quân Nhật Bản hiểu rõ điều này hơn ai hết. Hắn thà mang tiếng ác để thanh lọc môi trường game, loại bỏ cái con bài ung thư Exodia để trả lại sự trong sạch cho Duel Monster. Hắn ném 5 lá bài đi không phải để hại Yugi, mà để giải phóng Yugi. Bỏ cái phao cứu sinh rách nát đi Yugi, hãy tập bơi bằng chính sức mình. Đó là thông điệp mà Haga gửi gắm qua cú ném xuống biển. Nhờ Haga, Yugi mới bắt đầu biết dùng Kuribo để thủ, dùng kỹ sĩ Gaia để công, dùng gươm ánh sáng để lật kèo. Haga đã dạy Yugi một bài học: thành công không đến từ việc cầu may Exodia, mà đến từ sự đa dạng chiến thuật. Haga còn có sức ảnh hưởng sâu sắc đến một nhân vật khác, đó là Jonouchi. Mọi người bảo Haga chơi bẩn khi mà lén bỏ lá ký sinh trùng vào bộ bài của Jonouchi. Ồ hay, đó gọi là quà tặng cuộc sống. Jonouchi là ai? Một thanh niên đánh bài toàn dựa vào xúc sắc, may mắn và niềm tin, hay còn gọi là rùa. Haga nhìn thấy điều đó, hắn biết Jonouchi nếu cứ dựa vào may mắn thì ra đời sẽ bị xã hội vả cho không chịu phát nào. Nên Haga đã dạy cho Jonouchi một bài học về quản trị rủi ro. Việc nhét con ký sinh trùng vào là để test khả năng ứng biến của Jonouchi. Nếu mày bóc phải bài rác, mày có thắng được tao không? Đó là đề thi tốt nghiệp mà thầy giáo Haga ra đề. Và kết quả là gì? Jonouchi đã thắng. Nhờ trận combat với Haga mà Jonouchi unlock được tư duy chiến thuật, biết dùng lá bài của đối thủ để lập kèo. Haga chấp nhận mang tiếng chơi dơ để Jonouchi được tỏa sáng. Hắn là viên đá lót đường vĩ đại, là người hy sinh hình tượng để tôn vinh sự nỗ lực của kẻ khác. Haga dùng bộ bài côn trùng. Đây là ẩn dụ cực kỳ sâu sắc của tác giả. Trong khi K3 chơi bài rồng, thể hiện sự phong bạc, giàu có và ảo tưởng. Yugi chơi phù thủy, thể hiện cho sự mê tín dị đoan. Thì Haga chơi bài là côn trùng, loài vật nhỏ bé nhưng có sức sống mãnh liệt nhất hành tinh. Haga đại diện cho tầng lớp gamer bình dân, không có tiền nạp VIP mua rồng trắng, không có quan hệ con cháu cha, chơi thân với nhân vật chính để được thần linh độ, chỉ có đủ sâu bọ và mua hàng kế bẩn để sinh tồn giữa cái thế giới toàn hacker vẽ lục này. Việc Haga dùng thủ đoạn thực chất là bài học thực tế. Ra xã hội làm ăn bươn trải, liều thì ăn nhiều, không liều thì ăn ít. Haga là người thực tế nhất trong cái chuyện này. Hắn dạy chúng ta rằng khi bạn thấp bé nhẹ cân, bạn phải dùng não và thủ đoạn. Đừng có mơ mộng về tình bạn diệu kỳ khi đối thủ cầm trên tay 3 con rồng trắng hay là 5 lá bài Exodia. Cuối cùng với tôi thì Haga không phải là kẻ phản diện hèn hạ. Haga là cán bộ cân bằng meta, là người thầy giáo khắc nghiệt của Jonouchi và là ẩn dụ của tác giả về sự bất công trong xã hội. Nếu bộ truyện Yu-Gi-Oh là một món ăn ngon thì Yugi là thịt bò, K3 là rượu vang, còn Haga chính là mắm tôm. Nó hôi, nó gây tranh cãi, nhiều người ghét, nhưng thiếu nó thì món ăn rất là nhạt tuyệt và không bao giờ đậm đà bản sắc được. Haga ném Exodia xuống biển là ném đi cái sự vô lý, ném đi cái plot armor, hào quang nhân vật chính để kéo Yugi xuống mặt đất, bắt Yugi phải chơi game công bằng như bao người khác. Tiếc thay, công lý thường không thuộc về kẻ đeo kính dày và chơi hệ côn trùng.
thương thay cho phận đời của The Lim Haga